Sáng ngày 20 tháng 10 năm 2025, thị trường vàng trong nước tiếp tục ghi nhận hiện tượng bất thường, các thương hiệu vàng nhẫn công bố giá bán ra cao hơn vàng miếng tới hàng chục triệu đồng mỗi lượng. Điều này đặt ra câu hỏi rất đáng quan tâm, liệu đây là dấu hiệu của một cơn sốt đầu tư, một xu hướng mua tích cực bình thường, hay chỉ đơn thuần là bong bóng ngắn hạn đang được thổi lên bởi tâm lý đầu cơ? Trong bối cảnh giá vàng trong nước và thế giới đang phân kỳ rõ rệt, vàng trong nước điều chỉnh nhẹ còn giá thế giới bật tăng nhờ kỳ vọng về chính sách tiền tệ của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, thì quyết định mua, giữ, bán của người dân và nhà đầu tư trở nên khó khăn hơn bao giờ hết. Giá vàng miếng sáng ngày 20 tháng 10 năm 2025 mua vào khoảng 149,5 triệu đồng một lượng, bán ra khoảng 151 triệu đồng một lượng. Riêng Bảo Tín Minh Châu mua vào 150,5 triệu, bán ra 151 triệu đồng một lượng. Vàng nhẫn, giá bán cao hơn vàng miếng 6 đến 8 triệu đồng một lượng, nhiều nơi báo từ 155,5 đến 158,5 triệu đồng một lượng. Như vậy, vàng nhẫn đang vượt mặt vàng miếng về giá, một nghịch lý đáng chú ý. Trên thế giới giá vàng giao khoảng 4.246 đến 4.252 USD ounce cuối phiên ngày 19 tháng 10 và sáng ngày 20 tháng 10. Quy đổi theo tỷ giá là 26.356 Việt Nam đồng trên đô la Mỹ, tương đương 134,8 đến 135,5 triệu đồng một lượng. Chênh lệch, giá bán vàng miếng trong nước ngã 151 triệu, cao hơn thế giới từ 14,5 đến 16,2 triệu đồng một lượng. Nguồn cung căng, nhiều doanh nghiệp tạm ngừng bán báo hết hàng, người dân xếp hàng, có trường hợp chờ 3 đến 4 ngày vẫn chưa mua được. Có thể thấy chênh lệch giá lớn và khan hàng đang đẩy tâm lý thị trường lên cao. Một phần do nhu cầu truyền thống, mua cưới hỏi, quà tặng tăng lên, hoặc do tâm lý FOMO giá tăng không mua sẽ bỏ lỡ lan rộng, hoặc do lo ngại định giá, vàng nhẫn bị đẩy giá vượt chuẩn so với vàng miếng. Để hiểu vì sao vàng nhẫn lại có giá cao hơn vàng miếng và vì sao vàng trong nước luôn đắt đỏ hơn thế giới, chúng ta cần nhìn vấn đề này từ 3 lớp nguyên nhân: sự khác biệt của sản phẩm, cơ chế cung, cầu trong nước và các yếu tố kinh tế vĩ mô toàn cầu. Vì sao vàng nhẫn lại đắt hơn vàng miếng? Thoạt nghe có vẻ vô lý, nhưng nếu bóc tách từng yếu tố, chúng ta sẽ thấy việc vàng nhẫn vượt mặt vàng miếng là có cơ sở rõ ràng. Chi phí gia công và thiết kế. Vàng nhẫn không đơn thuần là vàng nguyên khối, mỗi chiếc đều phải trải qua công đoạn tạo khuôn, dập mã, đánh bóng, đóng gói và dán tem thương hiệu. Mỗi bước đều làm tăng chi phí so với vàng miếng, vốn chỉ là dạng thỏi tiêu chuẩn. Giá trị thương hiệu và thẩm mỹ. Vàng nhẫn thường được xem như món trang sức hoặc quà biếu. Người mua không chỉ trả tiền cho trọng lượng vàng, mà còn trả cho hình thức và tên tuổi của thương hiệu. Một chiếc nhẫn vàng Thăng Long hay Bảo Tín Minh Châu vì thế luôn đắt hơn vàng miếng vô danh. Nguồn cung hạn chế. Khác với vàng miếng SJC, được sản xuất hàng loạt, lưu thông rộng rãi, vàng nhẫn ở nhiều doanh nghiệp lại phụ thuộc vào lượng hàng sẵn có. Khi thị trường sôi động, nguồn hàng ít sẽ khiến giá bị thổi lên nhanh chóng. Thói quen tiêu dùng người Việt. Nhiều người thích mua vàng nhẫn nhỏ để dễ cất giữ, dễ tặng hoặc phòng thân. Mỗi dịp lễ cưới, mùa cưới hoặc biến động kinh tế, nhu cầu này lại tăng mạnh, khiến vàng nhẫn luôn có cầu riêng biệt. Chi phí bán lẻ và lợi nhuận cửa hàng. Vàng nhẫn chủ yếu được bán tại cửa hàng nhỏ lẻ. Họ phải gánh chi phí nhân sự, mặt bằng, bảo quản và chiết khấu đại lý, nên thường cộng thêm biên lợi nhuận cao hơn vàng miếng. Việc vàng nhẫn cao hơn vàng miếng không phải vô lý, nhưng khi mức chênh lên đến 6 đến 8 triệu đồng một lượng, đặc biệt trong thời điểm thị trường nóng, đó lại là tín hiệu cần cảnh giác. Vì sao giá vàng trong nước cao hơn thế giới? Nếu vàng là tài sản mang tính toàn cầu, tại sao cùng một lượng vàng mà người Việt phải trả nhiều hơn hàng chục triệu đồng? Có ít nhất 5 nguyên nhân chính. Tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng và hiệu ứng quy đổi. Giá vàng quốc tế niêm yết bằng USD, nên chỉ cần đồng Việt Nam mất giá, giá vàng quy đổi sẽ tự động tăng. Tháng 10 năm 2025, Việt Nam đồng đã giảm khoảng 4,6% so với USD, khiến vàng trong nước bị đẩy cao hơn khoảng 30% so với giá quốc tế. Chi phí nhập khẩu, vận chuyển và thuế phí. Do Việt Nam không chủ động được nguồn vàng nguyên liệu, các doanh nghiệp phải chịu chi phí nhập khẩu, bảo hiểm, kiểm định và gia công. Những chi phí này dễ dàng đội thêm vài triệu đồng mỗi lượng. Nguồn cung khan hiếm. Hoạt động nhập vàng vẫn chịu quản lý chặt. Khi cầu tăng đột biến, lượng vàng trong nước không kịp bổ sung, khiến giá bị kéo lên nhanh hơn. Đầu cơ và thị trường tự do. Khi thị trường chính thức cháy hàng, vàng chợ đen hoặc giao dịch tự do sẽ đẩy giá lên cao để kiếm lời. Khoảng chênh này lan ngược lại thị trường hợp pháp, tạo vòng xoáy tăng giá. Biên lợi nhuận kinh doanh. Trong thời điểm cầu tăng mạnh, doanh nghiệp hoàn toàn có thể nới rộng biên lợi nhuận để tối đa hóa doanh số. Vàng nhẫn vì vậy thường là nạn nhân đầu tiên của việc tăng giá. Giá vàng trong nước cao hơn thế giới không chỉ do tỷ giá, mà còn vì chi phí, chính sách và tâm lý đầu cơ kết hợp cùng lúc, một tam giác khiến giá trong nước luôn neo ở mức cao. Nguyên nhân vĩ mô khiến vàng dậy sóng. Không thể hiểu thị trường vàng Việt Nam nếu tách rời khỏi biến động toàn cầu. Trong năm 2025,
Có hàng loạt yếu tố quốc tế đang khiến vàng trở thành ngôi sao trú ẩn. Kỳ vọng Fed giảm lãi suất. Khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ phát tín hiệu sắp hạ lãi suất, đồng USD yếu đi và vàng là tài sản không sinh lời trở nên hấp dẫn hơn. Ngày 20 tháng 10 năm 2025, Reuters ghi nhận vàng tăng mạnh ngay sau các phát biểu ôn hòa từ Fed. Bất ổn kinh tế và chính trị. Nguy cơ chính phủ Mỹ đóng cửa, xung đột khu vực Trung Đông cùng khủng hoảng ngân hàng khu vực khiến nhà đầu tư toàn cầu đổ xô mua vàng như phao cứu sinh. USD suy yếu trên phạm vi quốc tế. Khi USD giảm giá so với các đồng tiền khác, nhà đầu tư nắm giữ ngoại tệ khác có xu hướng chuyển sang vàng, thúc đẩy giá tăng. Ngân hàng trung ương các nước mua dòng vàng. Dữ liệu từ Business Insider cho thấy nhiều ngân hàng trung ương đang tăng dự trữ vàng để giảm phụ thuộc vào USD. Đây là lực cầu ổn định và dài hạn. Tâm lý đám đông và hiệu ứng mua theo sóng. Khi giá vàng tăng liên tục suốt nhiều tuần, tâm lý sợ lỡ cơ hội FOMO khiến người mua lao vào, tạo ra chuỗi tăng giá theo đà. Nhưng cũng chính yếu tố này khiến thị trường dễ điều chỉnh mạnh nếu niềm tin đảo chiều. Sự kết hợp giữa yếu tố quốc tế và tâm lý trong nước đang tạo nên một điệp khúc tăng giá quen thuộc của vàng, vừa là cơ hội, vừa là mầm mống rủi ro nếu thị trường đảo chiều. Tuy nhiên chúng ta cần phân biệt giữa cơn sốt vàng và bong bóng giá không chỉ là chuyện học thuật, mà là kim chỉ nam cho hành động đầu tư, nên mua thêm, giữ chặt hay bán ra. Và câu trả lời phụ thuộc vào việc ta nhìn thị trường hiện nay là nóng khỏe mạnh hay nóng ảo. Dấu hiệu cho thấy đây là cơn sốt thật. Cầu trong nước tăng mạnh, hình ảnh người dân xếp hàng dài chờ mua vàng, có người chờ đến 3 đến 4 ngày, là minh chứng rõ ràng cho nhu cầu thực, không chỉ là làn sóng đầu cơ. Vàng nhẫn vượt giá vàng miếng, điều này thể hiện người mua chấp nhận trả thêm để sở hữu vàng, một tín hiệu tâm lý tích cực và tin tưởng rằng giá còn có thể lên. Vàng thế giới cũng đang leo thang, những yếu tố vĩ mô như kỳ vọng Fed giảm lãi suất, USD yếu và căng thẳng địa chính trị khiến giá vàng toàn cầu tăng. Nghĩa là có nền tảng thật sự đỡ giá, không chỉ là thổi phồng nội địa. Tóm lại, khi cầu mạnh, tâm lý tích cực và nền tảng toàn cầu cùng hướng một chiều, ta đang chứng kiến một cơn sốt thật sự của thị trường vàng. Nhưng cũng có dấu hiệu cảnh báo bong bóng ngắn hạn. Chênh lệch trong nước, quốc tế quá lớn. Khoảng cách 14 đến 16 triệu đồng một lượng đã vượt xa chi phí hợp lý. Đây là dấu hiệu thị trường đang bị đẩy giá quá mức. Vàng nhẫn đắt hơn vàng miếng. Hiện tượng này thường xuất hiện ở giai đoạn cuối của chu kỳ tăng, khi người mua lao vào vì sợ lỡ tàu hơn là vì phân tích giá trị thực. Giá tăng quá nhanh, rủi ro điều chỉnh cao. Sau nhiều tuần liên tiếp tăng, thị trường thường xuất hiện lực chốt lời, khiến giá có thể điều chỉnh mạnh nếu cầu yếu đi. Nguy cơ đảo chiều từ bên ngoài. Nếu Fed bất ngờ không cắt lãi suất hoặc kinh tế Mỹ phục hồi mạnh, dòng tiền sẽ rút khỏi vàng và giá có thể giảm nhanh. Nói cách khác, cơn sốt vàng hiện nay đang chạm ngưỡng quá nhiệt và chỉ cần một cú hích nhỏ từ chính sách quốc tế, bong bóng có thể xì hơi bất ngờ. Nhìn tổng thể, thị trường vàng đang sống trong một cơn sốt thật sự, được nâng đỡ bởi các yếu tố kinh tế vĩ mô và tâm lý tích trữ mạnh mẽ. Tuy nhiên, bong bóng ngắn hạn cũng đang hình thành song song, giống như một dòng sông mùa lũ, chảy mạnh nhưng tiềm ẩn nguy cơ vỡ bờ. Vì vậy, nhà đầu tư cần vừa tham gia vừa cảnh giác. Giữ vàng nếu đã mua ở vùng giá thấp. Mua tích lũy có chọn lọc nếu thị trường điều chỉnh. Tuyệt đối không lao vào khi giá bị thổi quá cao. Thời điểm này không dành cho sự liều lĩnh mà dành cho người biết kiên nhẫn và quan sát kỹ sóng trước khi nhảy xuống dòng nước vàng đang cuộn chảy. Bước sang tuần mới, thị trường vàng toàn cầu sẽ phải đối mặt với một loạt dữ liệu kinh tế Mỹ quan trọng và tín hiệu chính sách từ Fed. Tùy theo cách các biến số này diễn biến, giá vàng có thể đi theo 3 kịch bản chính dưới đây, mỗi kịch bản mang theo một câu chuyện riêng về tâm lý thị trường, cơ hội và rủi ro. 1. Giá tiếp tục tăng. Giả định lạm phát Mỹ công bố yếu hơn kỳ vọng, Fed phát tín hiệu cắt giảm lãi suất sớm, đồng USD tiếp tục suy yếu. Hệ quả, giá vàng thế giới có thể bứt phá lên vùng 4.300 đến 4.350 USD ounce. Ở Việt Nam, vàng miếng hoàn toàn có thể vượt mốc 155 đến 157 triệu đồng một lượng, thậm chí cao hơn nếu tình trạng khan hàng vẫn chưa được giải tỏa. Xác suất khoảng 50 đến 60% vì các yếu tố hỗ trợ vĩ mô vẫn còn mạnh. Ý nghĩa, đây sẽ là giai đoạn sốt vàng tiếp nối. Người đang nắm giữ có thể hưởng lợi, trong khi người mua mới cần chọn điểm vào cẩn trọng vì khi thị trường quá hưng phấn, biên lợi nhuận và rủi ro đều tăng nhanh. 2. Giá điều chỉnh nhẹ. Giả định các số liệu kinh tế Mỹ khả quan hơn dự kiến, Fed tạm hoãn kế hoạch giảm lãi suất, USD phục hồi nhẹ, dòng tiền tạm rút khỏi vàng. Hệ quả, giá vàng thế giới có thể lùi về khoảng 4.150 USD ounce. Trong nước, vàng miếng theo đó có thể giảm về vùng 140 đến 142 triệu đồng một lượng. Xác suất khoảng 30 đến 35%. Ý nghĩa, đây được xem là nhịp điều chỉnh lành mạnh trong xu hướng dài hạn đi lên. Người đầu tư dài hạn có thể mua tích lũy dần, còn những ai đã mua ở vùng giá cao nên chốt lời từng phần để bảo toàn lợi nhuận và giảm rủi ro khi thị trường dao động. 3. Giá đi ngang hoặc giảm sâu.
Giả định Fed đột ngột tuyên bố duy trì lãi suất cao lâu hơn dự kiến, hoặc các rủi ro tài chính toàn cầu lắng dịu khiến nhu cầu trú ẩn giảm mạnh. Hệ quả, giá vàng thế giới có thể rơi về vùng 4.000 USD ounce hoặc thấp hơn. Trong nước, vàng miếng có thể trượt xuống khoảng 135 đến 138 triệu đồng một lượng, thậm chí thấp hơn nếu áp lực bán tăng mạnh. Xác suất khoảng 10 đến 15%. Ý nghĩa, đây là giai đoạn rủi ro cao. Người đang nắm giữ cần chuẩn bị phương án phòng vệ rõ ràng, đặt ngưỡng cắt lỗ, chốt lời dần hoặc chuyển một phần vốn sang kênh an toàn khác. Sáng ngày 20 tháng 10 năm 2025, thị trường vàng đang ở ngã tư đầy nhạy cảm. Một bên là động lực tăng giá mạnh mẽ, lãi suất có thể hạ, nhu cầu trú ẩn tăng, USD suy yếu. Bên kia lại là dấu hiệu cảnh báo rõ ràng, giá bị đẩy bởi tâm lý quá nóng và khoảng cách giữa vàng trong nước và vàng thế giới đang giãn ra nguy hiểm. Vàng vẫn là nơi trú ẩn an toàn giữa thời kỳ bất ổn, nhưng đừng xem nó là tấm vé mua là thắng, nhất là với vàng nhẫn, loại đang bị đẩy giá lên cao vượt giá trị thực. Nếu không tỉnh táo, rất dễ mua đúng đỉnh trong lúc cả thị trường đang hưng phấn. Chiến lược khôn ngoan lúc này: giữ vàng có chọn lọc, chỉ bán dần khi đạt vùng giá cao. Mua tích lũy khi thị trường điều chỉnh. Tuyệt đối không đu đỉnh khi giá bị thổi phồng bởi tin tức nóng. Về dài hạn, khi Fed chính thức hạ lãi suất và dòng tiền toàn cầu quay lại với vàng, mốc 160 triệu đồng một lượng cho vàng miếng hoàn toàn khả thi trong quý 1 năm 2026 nếu không có cú sốc bất ngờ. Nhưng nhớ, cơ hội chỉ thuộc về người biết chờ đúng thời điểm, chứ không phải người hành động theo cảm xúc. Còn bạn thì sao? Bạn đang ở trạng thái nào, mua, giữ hay bán trong tuần này? Bạn chọn vàng nhẫn hay vàng miếng? Hãy để lại bình luận phía dưới, mình sẽ giúp bạn phân tích chi tiết vùng giá và thương hiệu phù hợp nhất để ra quyết định sáng suốt hơn. Và đừng quên đăng ký kênh web Giáo dục TV để nhận thêm nhiều video hướng dẫn về pháp lý đất đai, kinh tế, đầu tư bất động sản mới nhất nhé.